not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, we'll have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, we'll have it. So beautiful in white, and from now till my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, oh. You look so beautiful in daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go, and I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful. Đôi môi hồng miễn cười tươi ta.
chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bên nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Ơi ơi hò khoan hơi hò khoan, mắt sáng em hơn cả vầng trăng, rồi mai đây ta trở về nguồn, chờ yêu thương về qua bên xưa. Dòng sông ơi thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta. Rộn ràng. À, cô nào
quá, anh nào mà ở giá năm mới mừng ăn ra. Tôi thề sông pha qua nhà mai mối cho ấm êm cái tình. Ly tôi hết rồi đây, đám cưới vui ai đâu có mà la rầy. Nè anh Tám nhìn hoài chi chỉ sáu à, cùng ly với bà xui đi cái đã. Xuân năm này á, anh đám cưới cho con, sang năm rồi cái anh cưới tiếp cho vui. Xuân của lòng ta là không có tuổi già. Vô đi ăn sao? Trời ơi, tôi nói vô xỉn rồi ha. Cái mình đi quậy mấy bà xui, tôi kết bà xui của anh nghe không? Anh nói gì kỳ cục vậy? Không có được nghe. Bà xui tôi là anh không có được đụng tới à? Sao mắc mớ gì không được đụng? Bị tôi để ý rồi. Trời ơi, anh này quá trời không. Thôi mình cứ uống xỉn đi không? Uống xỉn xong tôi bảo đảm anh là có gan lắm. Tết năm này quê ta quá là chịu chơi, tiếng nổ vàng ai đám cưới qua mời. Thì khăn đóng áo dài đi nhậu ké, mừng cô sáu đầu xuân thêm chú rể. Bên gia đình anh Tám có cô dâu, hai ông bà hạnh phúc thích như nhau. Hai kẻ đẹp đôi thì cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè anh Tám, tôi mời anh một chén không? Nè cô sáu cũng ly ta rỗng rãng không? Riêng ly này tôi chúc cháu tân làng, chứ thêm ly này tôi chúc cháu giai nhân. Chúc hết làng ta đều ăn Tết có rần rần. Vô, xin mời cô bác ta cùng giải khát, cứ uống mừng xuân sang. Quê mình khang trang, tưng bừng gã cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À, cô nào mà ở quá, anh nào mà ở giá, năm mới mừng ăn ra. Tôi thề sông pha qua nhà mai mối cho ấm êm cái tình. Tôi hết rồi đây, đám cưới vui ai đâu có là rầy. Nè anh Tám nhìn hoài chi chỉ sáu à, cùng ly với bà xui đi cái đã. Xuân năm này anh đám cưới cho con, sang năm rồi anh cưới tiếp cho vui. Xuân của lòng ta là không có tuổi già. Tôi xin chúc muôn nơi xuân của lòng ta và xuân đến mọi nhà. Ngày thành hôn
một người, yêu mãi một người. Mừng ngày thành hôn, có nụ cười, chia sẻ nụ cười. Mừng ngày thành hôn, có một người, yêu mãi một người. Mừng ngày thành hôn, có nụ cười, chia sẻ nụ cười. Ông tơ bà nguyệt sẽ duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau. Câu chầu quà cưới đơn sơ, thiêng liêng duyên tình muôn vàn thủy chung. Ngày vui hai họ gần xa, chúc cho hạnh phúc vợ chồng đẹp đôi. Chúc nhau nặng nghĩa phu thê, chúc nhau nồng ấm yêu thương. Ngày thành hôn, có một người, yêu mãi một người. Mừng ngày thành hôn, có nụ cười, chia sẻ nụ cười. Mừng ngày thành hôn, có một người, yêu mãi một người. Mừng ngày thành hôn, có nụ cười, chia sẻ nụ cười. Chờ thanh thang
trên con đường nắng đổ chang chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô. Hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai, nhẫn cưới, dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Đám cưới về trên đường quê, cô dâu đôi má hồng về nhà chồng, tung bay sáng pháo rơi đầy đường, quê tôi trai gái vui trong lòng. Cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu, vui kia thăm mãi bên giàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường nắng đổ chang chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô. Hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai, nhẫn cưới, dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Gắn bó suốt đời nhau.
ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Nhìn chung xa ai còn vấn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước thiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có môi duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây một kết tơ. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương, sẽ không còn những u buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương, sẽ không còn những u buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Lành tháng tốt hai gia đình hai họ chọn vạch
chính thức tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu Hải và Hà. Xin trọng giới thiệu với các cụ con các bà bên họ nhà gái, thành phần của họ nhà trai đến để xin dâu. Xin được giới thiệu với các cụ, tôi là Tài, đại diện cho nhà trai. Xin lỗi các cụ. Và xin giới thiệu các cụ, đây là ông Huân, ông Nhân là chú của cháu Hải. Còn đây là bà cô hay bà gì? Bên đây là một bà thím và một bà gì? Đây là thành phần của và kết hợp. Cái đặc biệt nhất xin nhắc với các cụ, ông các bà và toàn thể họ nhà gái. Đây là mẹ, là sinh ra cháu Hải. Sau đây là mẹ chồng của cháu Hoa. Vâng ạ. Thì xin thưa với các cụ là trong việc trăm năm của các cháu, thì hôm nay thay mặt cho họ nhà trai xuống để trao lễ và để xin râu và xin ý kiến của các cụ họ nhà ông các bà họ nhà gái và để xin phép và được trao lễ xin râu ạ. Tạ ơn tổ tiên đã ban cho hai gia đình được hai cháu ngày nay đã được trưởng thành. Qua cái việc tìm hiểu của các cháu, được sự thống nhất của hai gia đình, ngày hôm nay thống nhất hai gia đình để tổ chức đại lễ thành hôn cho hai cháu. Hôm nay giờ phút này giờ tốt giờ đẹp thì được quan họ trên nhà và ông bà lại có một cái cây dầu xuống để trước hết là thành kính tổ tiên, sau nữa là để xin con cháu về làm dâu làm con của các cụ trên nhà. Thì chúng tôi là ông nội là đại diện là xin nhận cái dầu này và mở quả ban lộc cho các cháu. Xin lên. Thì ban cho các cháu là cái lộc của ông là có một cái sức khỏe đến tuổi này là còn có cái sức khỏe, là ban cái sức khỏe cho các cháu thì sau này. Đại diện cho họ nhà trai rất cảm ơn. Cô dâu đi bên anh thật vui sao, những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời, anh biết không em đã vui thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà bằng tre thơ. Mộng mơ của em trên to lớn, được ngồi bên anh vào buổi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con, con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng ta ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dấu cho vẫn có, ta sẽ không cách xa bao giờ. Bên anh thật vui sao, những chiếc lá trên cao đang tung bay
như đang trào lửa. Cầm tay của em và anh nói anh yêu bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vô thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Mang chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mộng mơ của em chẳng to lớn, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống ta, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cũng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dù cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Mộng mơ của em chẳng to lớn, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Làm cô dâu của anh đó, mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dấu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dấu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Thank you.
giấy chồng ngơ, dâu cùng chú rể đi đầu, cả thôn đều ngợi khen. Ô trong dường như mắt cô dâu lệ rưng, chẳng quá vui khi đặt chân vô nhà đàn trai. Nhiều cô gái thầm ước mơ như được nàng dâu. Ô kìa cây đã một bài sơn ca.
trên đường quê. Cô dâu đôi má hồng về nhà chồng, tung bay xa pháo rơi đầy đường. Quê tôi trai gái vui trong lòng. Cất tiếng hát tham dự chứng kiến và chúc mừng hạnh phúc gửi tới chú rể Đỗ Hải, cô dâu Khánh Hòa trong buổi trưa ngày hôm nay. Những lời nói đầu tiên cho phép Minh Thuận là người kết nối chương trình ngày hôm nay gửi đến tất cả quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành, lời chào mừng trân trọng và đấng tạo hóa đã được ban tặng cho mỗi con người chúng ta. Và vì nhờ có tình yêu mà con người ta xích lại gần nhau hơn, khiến cho cuộc sống có thêm nhiều phần ý nghĩa. Cùng với đó, tình yêu cũng đóng vai trò làm sứ giả để gắn kết hai con người, hai tâm hồn thành một mái ấm gia đình. Trải qua một thời gian quen biết và tìm hiểu, được sự đồng ý nhất trí hai bên gia đình, ngày hôm nay mối lương duyên của Đỗ Hải và Khánh Hòa đó cũng chính là lý do vô cùng tuyệt vời để chúng tôi chào đón tất cả quý vị chúng ta tại đây. Và chúng ta đến đây với những ánh mắt và những nụ cười, hơn nữa là ngàn lời chúc mừng hạnh phúc tới hai bên gia đình, chúc phúc tới cô dâu và chú rể. Thưa quý vị, và ngay bây giờ chúng ta cùng chào đón hai nhân vật chính trong lễ thành hôn ngày hôm nay, sự sánh bước bên nhau của chú rể Đỗ Hải và cô dâu Khánh Hòa. Xin mời bác Đỗ Hải và Khánh Hòa, và âm nhạc đang nâng bước cho tình yêu của họ. Những tràng vỗ tay thật lớn của tất cả quý vị để chúc mừng mái ấm gia đình hạnh phúc. Và cho con xin được mạn phép kính mời đại diện nhà gái cùng với đại diện nhà trai sẽ trở lên sân khấu để có những ý kiến trao dâu, đáp tử nhận dâu trong buổi trưa ngày hôm nay. Và một tràng vỗ tay thật lớn nữa của tất cả quý vị để chào mừng, chào đón sự diện của đại diện gia đình và nhà gái cùng với đại diện gia đình và nhà trai sẽ trở lên sân khấu để có những ý kiến trao dâu, đáp tử. Thưa quý vị kính mến, và trên sân khấu của chúng tôi ngay bây giờ, nơi cao nhất khán phòng cưới, là đẹp nhất, dạng người nhất và hạnh phúc nhất trong buổi chiều ngày hôm nay, chú rể Đỗ Hải và cô dâu Khánh Hòa cùng với hai bác đại diện hai bên gia đình hân hạnh cúi chào và ra mắt tới tất cả quý vị. Thưa quý vị, chúng con rất vinh dự và hân hạnh giới thiệu và kính mời đại diện nhà gái sẽ tiến lên phía trước một bước để có đôi lời ngỏ gửi đến tất cả quý vị bằng một tràng vỗ tay thật lớn đến từ tất cả quý vị để chào mừng. Để xin phép tất cả hai quan họ, trước hết là tạ ơn tổ tiên đã vun trồng cho hai gia đình được hai cháu nay đã được trưởng thành. Qua cái việc các cháu đi làm ăn, bước đầu chỉ là cái tình bạn, giờ đây các cháu đã trở nên một cái tình yêu. Hôm nay được một ngày tốt đẹp mà quan họ nhà trai lại có cây dầu xuống, trước hết là thành kính tạ ơn tổ tiên, sau nữa là đón cháu về để làm dâu làm con của các cụ công các bà trên này. Và tiếp theo đoàn là quan họ nhà gái chúng tôi là cũng đưa cháu về, tức là giao dâu cho, trước hết là cho ông bà cùng với lại quan họ. Qua cái việc bước trưởng thành bây giờ là các cháu về để gánh vác việc gia đình, thì các cháu là còn rất là non trẻ, thì giờ đây giao lại cho ông bà cùng với lại quan họ. Mong rằng ông bà cùng với lại quan họ là hết sức là bảo ban các cháu để cho các cháu được hiểu, được biết và để trở thành nên một người con dâu ngoan. Thế qua ý kiến chúng tôi cũng xin để giao lại cho ông bà và cùng với quan họ. Để xin có lời chân thành cảm ơn tất cả các cụ công, các bà và quan họ. Xin hết ạ. Cảm ơn bác rất nhiều. Những lời phát biểu tuy rằng ngắn nhưng đây chính là những lời phát biểu trao dâu gửi đến đại diện gia đình nhà trai. Thưa quý vị, vừa rồi bên phía trong nhà bác có gửi đến cho chúng tôi những phần thơ để căn dặn cháu dâu của mình rằng cháu có lớn nhưng còn thơ dài, từ hôm nay gửi lại ông bà, hai gia đình kết thật thông gia, vun trồng hạnh phúc nở hoa bốn mùa. Thưa quý vị kính mến, nhà gái đã phát biểu rồi, nhà trai cũng có đôi câu đáp từ để cho bên rể bên dâu, mà để cho hai họ được về lâu về dài. Bởi lẽ đó, chúng con trân trọng kính mời đại diện nhà trai sẽ tiến lên phía trước một bước để có được câu đáp từ gửi đến tất cả quý vị, gửi đến đại diện gia đình hoặc nhà gái bằng những... Vâng, xin kính thưa các cụ, các ông, các bà, các bác, các anh chị,
họ nhà gái, nhà trai cùng toàn thể hội hôn. Trước hết, cho phép tôi được kính mời toàn thể các cụ, các ông, các bà, các bác, các anh chị cùng toàn thể hội hôn ăn trầu, uống nước, dự lễ thành hôn và mừng hạnh phúc cho hai cháu. Vâng, xin kính thưa các cụ, các ông, các bà, các bác, các anh chị cùng toàn thể hai họ. Qua quá trình tìm hiểu của hai cháu Hòa, Hải và Hòa, được sự nhất trí của hai bên gia đình, của chính quyền địa phương, của giáo xứ, hôm nay là ngày lành tháng tốt, hai gia đình hai họ chính thức tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Để qua ý kiến của đại diện cho họ nhà gái đã giao râu, vâng, đại diện cho họ nhà trai chúng tôi xin nhận râu và từ nay trở đi cháu Hòa là râu hiền của gia đình ông bà Huân, bà Rể, Thảo của ông Bình, ông gia đình ông bà Tuấn và họ nhà gái. Để tạo điều kiện cho hai cháu trăm năm hạnh phúc, gia đình trai chúng tôi rất mong muốn được sự kết hợp để nhắc nhở, giúp đỡ, động viên các cháu trong cuộc sống, để các cháu luôn luôn giữ được lửa ấm trong gia đình. Hội hôn đã bút chút thời gian tới dự lễ thành hôn của hai cháu Hải và Hòa, và cũng xin được chúc sức khỏe tới các cụ, các ông, các bà, các bác, các anh chị cùng toàn thể hội hôn luôn luôn mạnh khỏe, thịnh vượng, hạnh phúc an khang. Chúc hai cháu trăm năm hạnh phúc và chúc lễ thành hôn tốt đẹp. Xin cảm ơn ạ. Kính mến, người Việt Nam của chúng ta có một quan điểm thật là đúng đắn: con cái là tài sản vô giá của những người làm cha làm mẹ. Và ngày hôm nay, hai bên gia đình đã kính cử hai bác đại diện trở lên phía khu vực sân khấu ngày hôm nay để có những ý kiến trao dâu, đáp tử, nhận dâu. Chân thành cảm ơn hai bác rất nhiều, và xin mời hai bác sẽ tiến lên phía trước một bước và cùng trao nhau một cái bắt tay, một cái ôm để thắt chặt tình thông gia. Xin mời. Thưa quý vị, và chúng ta cùng dành một tràng vỗ tay thật lớn để chúc cho tình thông gia hai bên gia đình tình thông đậm đà, hai nhà như một. Con cảm ơn hai bác rất nhiều, và ngay sau đây trân trọng kính mời hai bác sẽ cùng di chuyển ở phía bên trong nhà, những hàng ghế danh dự của mình, nơi đó có những bàn tiệc trà để tiếp đón tới hai bác, và hai bác sẽ gửi trọn vẹn những lời chúc mừng hạnh phúc tới hai bên gia đình, gửi tặng những lời chúc phúc tới hai cháu của mình. Một lần nữa chân thành cảm ơn bác rất nhiều. Thưa quý vị kính mến, và trong thế giới mà chúng ta đang sống, không có màu sắc nào lại đẹp và rực rỡ bằng màu sắc của tình yêu. Và hôm nay, mối lương duyên của Đỗ Hải và Khánh Hòa cũng chính là lý do để chào đón tất cả quý vị chúng ta có mặt tại đây, để cùng chứng kiến cái cách mà họ xây dựng cái nền tảng gia đình hạnh phúc trọn vẹn như thế nào. Thưa quý vị, và ngay bây giờ xin mời toàn thể quý vị chúng ta cùng tiếp tục hướng ánh nhìn của mình lên phía khu vực sân khấu ngày hôm nay, để cùng đến với nghi lễ đầu tiên trong buổi lễ thành hôn, đó chính là đôi vòng nhẫn cưới của Đỗ Hải và Khánh Hòa. Họ sẽ trao tặng cho nhau, và đây cũng chính là một kỷ vật tuy rằng nhỏ bé, nhưng đây là một kỷ vật sẽ đi theo cô dâu và chú rể trong suốt quãng đời chung sống. Và xin mời hai bạn sẽ cùng hướng trọn tầm nhìn vào nhau để cùng trao cho nhau đôi vòng nhẫn cưới. Xin mời. Thưa quý vị, nhẫn này ta chúc cho nhau đi đến tận cùng, răng long đầu bạc bên nhau trọn đời. Đỗ Hải và cô dâu Khánh Hòa, họ chính thức nên vợ thành chồng. Một tràng vỗ tay thật lớn của tất cả quý vị để chúc mừng hạnh phúc. Oh, come on. Mừng hạnh phúc tới cô dâu và chú rể. Thưa quý vị và quý vị vừa chứng kiến những giây phút vô cùng tuyệt vời, một hình ảnh hết sức ý nghĩa. Cô dâu và chú rể họ đã trao cho nhau đôi vòng nhẫn cưới. Mà một vòng nhẫn cưới thì chúng tôi luôn luôn nói rằng đây là một vòng tròn bất tận, không có điểm đầu, không có điểm cuối. Nó minh chứng cho tình yêu của Đỗ Hải và Khánh Hòa, họ dành trọn vẹn cho nhau. Thưa quý vị, có một nhà thơ từng nói rằng, nói đến hành động cái cười luôn là gì? Em run quá. Run quá, không biết hành động gì. Thưa quý vị, ngày hôm nay nhà là nhà anh, mà vợ cũng là vợ anh rồi, vậy anh muốn làm gì là tùy anh. Vâng ạ, à, làm gì? Thường ngày làm gì? Thôi để anh đến tối. Thưa quý vị, để dành đến tối, không biết hành động gì mà lại để dành đến tận tối. Vâng ạ, à,
chú rể có thể phát biểu cái hành động của mình được không ạ? Hành động gì mà để đến tối mới làm được? Là gì ạ? Có mờ ám không ạ? Tôi nghĩ rằng hành động này hơi mờ ám. Là gì? Nắm tay cô dâu. Nắm tay để đến tối mới nắm tay. Quý vị đồng ý không ạ? Không ai đồng ý cả. Vâng ạ, thương ngay. Bây giờ nhá, trước khi bắt đầu vào hành động thì xin được hỏi chú rể Đỗ Hải rằng chú rể và cô dâu đã từng yêu, từng quen bao nhiêu lâu rồi? 4 năm. 4 năm. Và trong 4 năm đó đã bao giờ hôn cô dâu Khánh Hòa chưa? Khai thật. Chưa. Chưa hôn bao giờ luôn. Quý vị tin không ạ? Không ai tin luôn. Đến bản thân MC đi làm 10 năm nay rồi cũng không tin. Cô dâu chú rể nào nói cũng nói như vậy. Em chưa hôn bao giờ. Thực ra nụ hôn rất là chuyên nghiệp. Ngày hôm nay thì trước sự chứng kiến của tất cả quý vị thì xin mời cô dâu và chú rể sẽ cùng hướng tròn tầm nhìn vào nhau nhá. Chuẩn bị trao cho nhau nụ hôn à. Và tay hướng tròn tầm nhìn vào nhau. Và tay của cô dâu sẽ để vào vị trí thường ngày hay để âm nhạc nhỏ nhỏ xuống cho em một xíu nhá. Bây giờ thường ngày cô dâu Khánh Hòa để tay ở đâu? Nay để nguyên như vậy. Thói quen thường ngày đó, chính tỏ hôn rất nhiều. Cả hai tay để lên bờ vai. Và chú rể, chú rể thân mến, Đỗ Hải đâu, sờ đi. Thưa quý vị, có chuyên nghiệp không ạ? Rất chuyên nghiệp. Chính tỏ ngày nào cũng hôn. Vâng ạ, có ngày hôm nay là chưa được hôn cái nào. Chuẩn bị nhá. Cô dâu chú rể sẽ có 3 giây vừa lấy đà vừa hôn và lấy đà xa xa ra. Đỗ Hải ơi, lấy được hôn nhau đến 4 giờ chiều được không ạ? Vâng ạ, và các bạn trẻ nam nữ thanh niên, bạn của cô dâu chú rể có đồng ý không ạ? Đồng ý vỗ tay thật lớn được không ạ? Đó, đồng ý hết rồi. 2, 3, vỗ tay thật lớn được quý vị. Sao bảo hôn nhau từ đến 4 giờ chiều? Chú rể Đỗ Hải thân mến, nụ hôn vừa rồi cảm nhận ra sao? Chia sẻ đi, cảm nhận ra sao? Ngọt ạ. Ngọt. Vậy còn Khánh Hoa, một người bảo ngọt, một người bảo phê, chứng tỏ rất yêu nhau. Xin được cảm ơn anh chị rất nhiều. Và ngay bây giờ thì xin mời đôi vợ chồng trẻ cùng nắm tay nhau di chuyển ở phía bàn tiệc bánh để cắt những lát bánh ngọt ngào. Xin mời. Và chú rể cùng chung tay cắt lát bánh đầu tiên để cảm ơn tới tư thân phụ mẫu đã sinh thành dưỡng dục. Và mời cô dâu chú rể cắt lát bánh thứ hai để cảm ơn tới tất cả quý vị cùng với hai bên gia đình đã có mặt tại khán phòng ngày hôm nay để lan tỏa yêu thương chân tình yêu của mình. Xin mời đôi vợ chồng trẻ di chuyển đến với bàn tiệc rượu để khui rượu sâm banh mở đầu hạnh phúc trăm năm trong cuộc sống vợ chồng. Xin mời. Hạnh phúc. Xin mời hai bạn cùng chung tay rót lên. Chú rể, họ đang tay trong tay, vai kề vai, rót lên tháp ly hạnh phúc. Và những dòng rượu màu hồng hòa quyện trong đó là những làn khói trắng đang được lan tỏa khắp không gian khá đã dành trọn vẹn cho nhau. Thưa quý vị, và chúng tôi nghĩ rằng trong những quý vị rất nhiều đó chính là những tiếng pháo để chúc mừng hạnh phúc gửi tới ngày cưới. Đó chính là cô dâu chú rể, họ đang được đón nhận những lời chúc mừng hạnh phúc của tất cả quý vị. Hơn nữa, và xin mời hai bạn sẽ cùng rót vào hai ly hạnh phúc của mình, cùng chung bước đến mai sau, thủy chung chung thủy sắc màu tình yêu. Và xin mời cô dâu và chú rể hãy cầm lấy hai ly rượu hạnh phúc của mình và trở về phía giữa khu vực sân khấu ngày hôm nay và cùng hướng ánh nhìn vào nhau để cùng đan tay nhau uống cạn ly rượu ra môi, thể hiện tình nghĩa vợ chồng. Xin mời tất cả quý vị, chúng ta cùng đồng thanh dâu vang thật to một dòng chữ chúc mừng hạnh phúc thưa quý vị ạ. 1, 2, 3, chúc mừng hạnh phúc. Xin mời. Xin được cảm ơn và chúc mừng hạnh phúc tới Đỗ Hải và Khánh Hòa.
Thưa quý vị, và chúng tôi liên tục chuyển những lời cảm ơn đến từ hai bên gia đình, cũng như đến từ chú rể Đỗ Hải và cô dâu Khánh Hòa, tới sự diện của tất cả quý vị đã cùng với chúng tôi có mặt tại đây để cùng lan tỏa những giá trị yêu thương và đông đầy hạnh phúc gửi tới cô dâu và chú rể. Và tất cả quý vị chúng ta đang có mặt tại đây, quý vị rất xứng đáng để nhận thêm một lời cảm ơn nữa đến từ đại gia đình bằng cách mượn tạm một tràng vỗ tay của tất cả quý vị để cảm ơn chính sự hiện diện của tất cả quý vị. Cảm ơn tới sự hiện diện của tất cả quý vị trước sự chứng kiến của tất cả quý vị. Và ngay bây giờ trân trọng kính mời chú rể. Và các anh, các chị, các cô, hôm nay là ngày vui của vợ chồng cháu, thì không biết nói gì hơn, cháu xin cảm ơn tất cả mọi người đã đến chia vui cùng gia đình. Thưa quý vị, một lời cảm ơn thành dưỡng dục cho cô dâu và chú rể để có được giây phút hạnh phúc nhất như ngày hôm nay. Và chú rể và cô dâu cũng muốn cảm ơn tới toàn thể các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác, nội ngoại, quan viên hai bên gia đình trong những ngày tháng qua đã vun vén cho cô dâu và chú rể họ đến được với nhau, đến với một mái ấm gia đình hạnh phúc. Và cũng xin giá xa xôi trở về khán phòng của tư gia gia đình Hội Nhà Trai để cùng tham dự chứng kiến và chúc mừng hạnh phúc. Cảm ơn quý vị, lời kính chúc sức khỏe, lời chào trân trọng nhất và đầy mừng hạnh phúc cho tôi, cô dâu và chú rể. Qua những xin gửi tới quý vị bài hát Tình Tắm Duyên Quê, xin mời quý vị cùng đón nghe. Vỗ tay quý vị ơi. Ngọt ngào giấc hương vừa mai tóc xanh, những tình mặn mà là những tình đơn sơ, quên tôi vẫn đẹp đẹp mấy tình ấy thơ. Chiều làng quê say sưa trong tiếng ca, người làng quê yêu bông lúa tiếc ta, những tình xa người chồng chê đùa xóm dưới, run run môi cười như thua cỏ đôi mươi. Người quan họ em về chăm lo, khi nhà không lúa buôn vườn cả niềm vui. Em ơi quan họ quan, lúa chín có bỏ vui. Bao nhiêu thế cây mùa đông đông, cây ngàn núi sông đặt anh ta đánh về. Chiều tàn dưới trên để nghe tiếng ai, hẹn hò nhau vui duyên tâm gửi trai. Hàng giờ cao đi mưa rơi cũng sâu, mong ngày mai đi sẽ những ước mơ. Gái biển sông hương em trai biển cứu lắm, hai ta có thể dễ tâm tình duyên quê. Vui sao những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người.
em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mong mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dấu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu. Cho khốn khó ta sẽ không cách xa.